hai luôn. Cái tô bao bát. Tô tay rồi. Mẹ đắt cái tô bán. Biết ra kiểm được em quất làm nghe là không không nghe là không không dạ không đi là gì tôi đừng thêm mà nào bác bác mua bóc cái là trên đây bác này làm gì sao sấy vậy tiếp tâm trạng có nhà không nào làm cái này họ bảo cái này cái đang produce xem chúng ta là hòa hai con dạ cầu ô chết sớm ấy thực kẹp bọt lụa con ada
bê cờ gì phát chứ ai như thế này. Cái con nữa còn lại